Wolverhampton sẽ có cuộc tiếp đón Fulham trong khuôn khổ vòng 27 Premier League. Sau đây là nhận định Wolverhampton Fulham lúc 2 giờ 30 ngày 26 tháng 2. Trên bảng xếp hạng ngoại hạng Anh, Wolverhampton đang xếp thứ 17 khi có 22 điểm. Lúc này họ chỉ hơn nhóm cầm đèn đỏ, cụ thể là Ipswich và Leicester, có 5 điểm. Do đó Wolverhampton sẽ phải nỗ lực để có thể sớm cải thiện vị trí để không phải lâm vào hoàn cảnh đua trụ hạng. Ở vòng đấu này họ sẽ chạm trán Fulham, câu lạc bộ đang đứng thứ 10 với 39 điểm. Cả hai đội đều đang có phong độ tương đồng khi cùng thắng 3 trên 5 trận gần nhất. Trên sân nhà, Wolverhampton không quá mạnh khi thắng 2 trên 5 trận vừa qua, còn Fulham họ chơi khá ổn khi xa nhà với việc thắng 4 trên 5 trận gần nhất. Tuy vậy, Wolverhampton lại có thành tích đối đầu khá ổn trước Fulham khi họ đã thắng 2 trận vừa qua, xa hơn Wolverhampton thắng 4 trên 7 trận gần đây khi gặp Fulham, còn lại họ để thua 1 và hòa 2. Xem ra với tình hình hiện tại, đôi bên sẽ có trận đấu quyết liệt và một điểm sẽ làm hài lòng cả hai. Dự đoán Wolverhampton 2-2 Fulham. Thông tin lực lượng, Wolverhampton không có sự phục vụ của Rodrigo Gomez, Wan Hee-chan, Kalajic, Mosquera, Chigume và Gonzalez vì chấn thương. Tương tự là trường hợp của Wilson, Tete và Nelson bên phía Fulham. So kèo trận đấu Wolverhampton Fulham, kèo đồng tài xỉu 2/1/2. Wolverhampton đã thành công trong việc ghi bàn ở 4 trên 5 trận vừa qua, còn với Fulham là 3 trên 5 trận mới nhất. Chưa hết, Wolverhampton ghi bàn ở 3 trên 5 trận vừa qua trên sân nhà, còn Fulham cũng làm được điều đó trên sân khách ở 5 trận gần nhất. Như vậy, nhiều khả năng hai đội sẽ cùng ghi bàn. Kết luận, Wolverhampton và Fulham đang có phong độ giống nhau vào thời điểm này khi thắng 3 trên 5 trận gần nhất. Tuy nhiên, Fulham đang chơi tốt trên sân khách, còn Wolverhampton lại nhỉnh hơn về đối đầu. Có lẽ hai đội sẽ cầm chân nhau ở trận đấu này.